Hello, xin chào tất cả mọi người. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với kênh YouTube của Mohamed nha. Hôm nay Bo sẽ hướng dẫn cho mọi người cách móc một bé kẹo Hello Kitty như vậy nha. Mọi người sẽ chuẩn bị cho mình các nguyên liệu giống như trong hình nha. Và bây giờ mình sẽ vào hướng dẫn chi tiết nha. Đầu tiên mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần nhân kẹo nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V nha. Mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. 1 nè, đánh dấu là cái mũi đầu tiên, móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo 1V, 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 và chân móc cuối cùng cũng 1V. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x, chân móc tiếp theo 1V, mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1V 1x nha. 1x nè, đánh dấu lại cái mũi đầu tiên, chân móc tiếp theo 1V, chân móc tiếp theo 1x. Như vậy là mình đã được một cụm 1x 1V 1x nha. Tiếp tục 1x 1V 1x, tiếp tục 1x 1V 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 5 lên một mũi móc xích.
Hàng số 5 thì mình sẽ móc là 3x1v nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 1v. 1 2 3 1v. 1 2 3 1v. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 6 lên một mũi móc xích. Hàng số 6 đến hàng số 9 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 30 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 9 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Qua hàng số 10 lên một mũi móc xích. Hàng số 10 thì mình sẽ móc là 3x1a nha. 1 đánh dấu là cái mũi đầu tiên. 2 3 1a. Mũi giảm thì mình sẽ móc vào cạnh ngoài thôi nha. 1 2 3 1a. 1 2 3 1a. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 11 lên một mũi móc xích. Hàng số 11 thì mình sẽ móc là 2x1a nha. Nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x, 1a, 1x nha. 1x nè. Đánh dấu lại. Tiếp theo 1a. Tiếp theo 1x. 1x. 1a. 1x. 1x. 1a. 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Lên một mũi móc xích.
kéo lên ra. Mọi người sẽ tiến hành nhờ gòn vào cho mình luôn nha. Sau khi nhờ gòn xong thì mình sẽ móc cái hàng cuối cùng nha, hàng số 12. Hàng số 12 thì mình sẽ móc là 1x 1a nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Tiếp theo 1a, tiếp theo 1x, tiếp theo 1a, tiếp theo 1x, tiếp theo 1a. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 12 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Kéo len ra, chừa một đoạn dài để mình khâu nha. Mình sẽ khâu vào cạnh ngoài của nó nha. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 và 12. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại nha. Siết nó lại. Mình cứ kéo mạnh tay vào nha. Sau đó mình đâm kim xuống, đâm kim qua cái mũi bên cạnh. Chấu len luôn nha. Cắt cái len thừa đi. Như vậy là mình đã hoàn thành xong cái phần nhân nha. Mình sẽ dùng len màu hồng nhạt để làm cái phần vỏ kẹo nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên một mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 2 lên một mũi móc xích. Hàng số 2 thì mình sẽ móc là 6V nha. Mỗi chân móc sẽ là 2 mũi móc đơn chung chân. Một nè, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Móc thêm một mũi móc đơn vào cùng chân móc. Như vậy là mình được một mũi V nha. Chân móc tiếp theo 2 mũi móc đơn chung chân sẽ là một mũi V. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1V.
và chân móc cuối cùng 1V. Sau khi móc đến cuối hàng số 2 thì mình sẽ có 12 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 3 lên một mũi móc xích. Hàng số 3 thì mình sẽ móc là 1x 1V nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu lại. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Chân móc tiếp theo 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 18 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 4 lên một mũi móc xích. Hàng số 4 thì mình sẽ móc là 2x 1V, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x 1V 1x nha, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Chân móc tiếp theo 1V. Chân móc tiếp theo 1x. Như vậy mình sẽ được một cụm 1x 1V 1x nha. Cụm tiếp theo 1x 1V 1x. Cụm tiếp theo 1x 1V 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 24 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 5 lên một mũi móc xích. Hàng số 5 thì mình sẽ móc là 3x 1V nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 1V. 1 2 3 1V. 1 2 3 1V. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ có 30 mũi móc đơn nha, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 6 lên một mũi móc xích. Hàng số 6 đến hàng số 11 mỗi chân móc sẽ là một mũi móc đơn nha. Tổng cũng sẽ có 30 mũi móc đơn cho mỗi hàng nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng số 11 nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình cũng trượt mũi vào chân mũi đầu tiên nha. Lên một mũi móc xích. Mình sẽ tiến hành bỏ cái phần nhân vào luôn nha. Đây là cái hàng kết hàng của cái phần vỏ nè, và đây là mặt phía dưới của cái phần nhân nha. Đây là hàng kết hàng của phần nhân nè.
Mình sẽ canh cho nó bằng nhau nha, canh cho nó ngay giữa nè, sau đó mình bỏ vào. Sau đó mình sẽ móc tiếp cái hàng số 12 nha. Hàng số 12 thì mình sẽ móc là 3x1A nha. 1 nè, đánh dấu lại. 2 3 1A. 1 2 3 1A. 1 2 3 1A. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 24 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Qua hàng số 13 lên một mũi móc xích. Hàng số 13 thì mình sẽ móc là 2x1A nha, nhưng mình sẽ tản mũi ra, mình sẽ móc là 1x1A 1x nha. Đầu tiên là 1x, đánh dấu là cái mũi đầu tiên. Tiếp theo 1A. Tiếp theo 1x. Tiếp theo 1x, 1A. Một ít. Tiếp theo 1x, 1A. 1x. Mọi người cứ móc như vậy cho đến cuối hàng nha. Sau khi móc đến cuối hàng thì mình sẽ còn được 18 mũi móc đơn nha. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên. Người sẽ kéo cái len này chặt qua nha. Siết nó lại. Kéo len ra. Chừa một đoạn để mình giấu sợi luôn nha. Sau đó mình sẽ điều chỉnh nó lại một chút nha. Mình sẽ dùng kim khâu để mình giấu cái sợi này vô phía trong luôn nha. Sau khi giấu sợi xong thì mình sẽ có một bé tròn tròn như vậy nha. Mọi người sẽ tách lấy một sợi len màu đen để mình khâu mắc vào cái phần râu mèo nha. Mình sẽ canh ở giữa giữa như vậy nha. Mình sẽ khâu mắc ở đây. Mình sẽ đâm kim từ phía sau lên. Chừa một đoạn để chút nữa mình giấu sợi nha. Mình sẽ đâm lên trên một mũi như vậy nha. Đếm qua 1 2 3.
khâu cái phần râu bên đây tương tự như vậy luôn nha. Rồi mình đâm kim giấu sợi luôn. Mọi người điều chỉnh nó lại một chút là được nha. Như vậy là mình đã thêu xong mắc vào cái phần râu rồi nha. Tiếp theo mình sẽ tách lấy một sợi len màu vàng để mình thêu cái phần mũi nha. Mình cũng đâm kim từ phía sau lên, đâm vào vị trí giữa này nha. Cho một đoạn để chút nữa mình giấu sợi nha. Người sẽ đâm ngang qua, xong rồi mình giấu len luôn. Như vậy là mình đã thêu xong cái phần mũi nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu trắng để móc cái phần tay nha. Mọi người sẽ chừa cho mình một đoạn để chút nữa mình khâu nha. Đầu tiên tạo cho mình một cái nút thắt, móc lên 3 mũi móc xích, 1 2 3, bỏ qua chân mũi đầu tiên, bỏ qua cái chân mũi đầu tiên ở đây nè, mình sẽ không móc vào đây nha, mình sẽ móc vào đây, bỏ qua chân mũi đầu tiên, móc vào chân mũi thứ hai, một mũi móc đơn, chân mũi tiếp theo móc một mũi kép đơn, sau đó kéo len ra chừa một đoạn để mình khâu nha. Như vậy là mình đã móc xong một bên tay nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái tay giống như vậy nữa nha. Đây là hai cái tay sau khi mình móc xong nha. Bây giờ mình sẽ khâu nó vào cái phần đầu nha. Mình sẽ dùng kim khâu để mình khâu cái phần tay vào nha. Tay thì mình sẽ khâu giữa hàng số 2 và số 3 nha. Mọi người sẽ đếm từ cái ngoài rìa này vào nha. 1 nè, 2 nè, 3 nè. Giữa hàng số 2 và hàng số 3 sẽ là hàng này nha. Mình sẽ khâu từ đây nha, khâu từ đây xuống, đâm kim vào, mọi người đâm ở đâu cũng được nha. Đó, sau đó mình sẽ khâu xuống 3 mũi móc nha, 1 2 3, mình sẽ đâm kim vào đây, khâu cái bên cái sợi còn lại vào đây nha. Rồi mọi người sẽ giấu len cắt sợi luôn nha, và khâu tương tự như vậy cho bên còn lại luôn nha. Sau khi mà khâu tay xong thì mình sẽ có một bé mèo xinh xinh như vậy nha. Tiếp theo mình sẽ dùng len màu hồng nhạt để móc cái phần núm kẹo nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn ma thuật, móc lên một mũi móc xích, móc vào cái vòng tròn này 6 mũi móc đơn nha. 1 2 3 4 5 6. Sau đó kéo khít cái vòng tròn này lại, trượt mũi vào chân mũi đầu tiên, qua hàng số 2 lên 2 mũi móc xích, 1 2. Hàng số 2 thì mình sẽ móc 6V, nhưng mà một chân móc thì mình sẽ móc là một mũi nửa kép và một mũi kép đơn nha. Đây là một mũi nửa kép nè, sau đó móc thêm một mũi kép đơn vào cùng chân móc nữa.
Chân móc tiếp theo, một mũi nửa kép. Mũi nửa kép thì mình sẽ có 3 cái vòng dây như vậy nha, kéo hết qua luôn. Mũi kép đơn, lấy len, đâm kim xuống, kéo len lên, kéo len qua 2 vòng dây trên kim, kéo len qua 2 vòng dây trên kim một lần nữa. Chân móc tiếp theo, một mũi nửa kép và một mũi kép đơn vào cùng cái chân móc đó. Chân móc tiếp theo, một mũi nửa kép và một mũi kép đơn vào cùng chân móc. Chân móc tiếp theo, một mũi nửa kép và một mũi kép đơn vào cùng chân móc. Chân móc cuối cùng, một mũi nửa kép và một mũi kép đơn vào cùng chân móc. Trượt mũi vào chân mũi đầu tiên để kết thúc hàng nha. Hồi nãy mình quên đánh dấu, mọi người đánh dấu lại cho dễ thấy nha. Kéo len ra, cắt len luôn nha. Người sẽ đưa nó cái sợi len thừa này vào cái mặt trái nha. Đây, đâm kim vào đây, kéo cái len qua. Mình sẽ dùng kim khâu để mình giấu 2 cái sợi len thừa này đi nha. Và sau đó thì mình sẽ lộn lại cái mặt phải. Mình sẽ dán keo bằng cái mặt phải này nha. Mọi người sẽ làm cho mình thêm một cái giống như vậy nữa nha. Sau khi mà móc xong thì mình sẽ có 2 cái nấm kẹo như vậy nha. Bây giờ mình sẽ dán nó vào cái phần vỏ kẹo nha. Mọi người sẽ dùng keo nến hoặc là keo dán túi bông để mình dán nó vào nha. Mọi người sẽ đếm từ ngoài vào cho mình nè, ngoài rìa vào đây nha. 1, 2, 3, 4. Mình sẽ dán từ cái hàng số 4 trở đi nha. Mình sẽ dán vào đây. Mình sẽ canh nó cân đối là được nha. Đây là sau khi mình dán xong nha. Mình sẽ dùng len màu hồng đậm để móc cái phần nơ nha. Mọi người sẽ tạo cho mình một cái vòng tròn mã thuật. Móc lên 2 mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn này một mũi nửa kép nha. Sau đó móc lên 2 mũi móc xích. Trượt mũi vào cái vòng tròn mã thuật này luôn. Tiếp tục móc lên 2 mũi móc xích. Móc vào cái vòng tròn mã thuật này một mũi nửa kép. Móc lên 2 mũi móc xích. Trượt mũi vào cái vòng tròn mã thuật. Kéo len ra. Sau đó siết cái vòng tròn mã thuật này lại nha. Cắt cái len này đi. Mọi người sẽ đưa cái sợi len ra phía sau nha. Siết cái vòng tròn này chặt lại. Sau đó mình sẽ dùng cái dây mà quấn cái siết cái vòng tròn mã thuật á, mình sẽ quấn 2 vòng qua cái nơ này. 1 vòng nè, 2 vòng. Sau đó mình sẽ cột lại với cái sợi dây mà lúc nãy mình móc đến cuối hàng mình chừa lại á, mình sẽ cột nó lại. Sau đó mọi người sẽ cắt cái len thừa đi nha. Như vậy là mình đã xong một chiếc nơ rồi nha. Mình sẽ dùng keo nến hoặc là keo dán thú bông để mình dán cái phần nơ vào nha. Mọi người sẽ dán phần nơ ở đây nha. Dán nơ xong thì mình cũng đã hoàn thành xong bé kẹo Hello Kitty rồi nha. Và video của mình cũng xin kết thúc tại đây nha. Nếu mọi người thấy hay, hãy cho mình xin một like, một share và một subscribe nha. Hẹn gặp lại mọi người ở các video tiếp theo nha. Bye bye mọi người.